Cần làm luôn quân à? Vâng. À, hay có chứ không nhỉ? Vâng. Tức là nhà ở đấy hay là phải thuê ở đấy. Quê có nhà ở đấy thì cho cháu đi làm gì? Thế à, đi làm thì vẫn phải làm, nhưng chẳng có nhà thì không đi làm. Hai anh em ở cùng với nhau. Vâng. Thế à? Bây giờ biết Chú cứ mở hết cửa cho thoáng. ừ. Đấy để cho nó tắt điện. Nhà mà có điện đóm thì đó, anh em bạn bè có điện đóm thì thấy mày có vẻ là cũng nhanh nhẹn mà. Trước có học hành ở đâu không? Đó, 4 bằng đại học. Thế cả? Nói thật với đùa? Không có 2 bằng nữa. 2 bằng. Tức là học đại học ra đấy à? Vâng. Ừ. Nếu thằng nào đấy. Thế à? Chậm chậm à? Làm thợ mà mình có học hành ấy thì mình còn hiểu nguyên lý. Chứ mấy cái thằng thợ mà nó cứ đi học theo nhau ấy, học theo nhau là nó cứ gọi là tùm bù. chỉ việc nào nó biết được đấy thôi, việc khác là nó không suy diễn, không đoán được. Vâng. Cái tầng 5 của chú nó chở nó cao lắm. Chở cao à? Con này không nói. Tầng 5 này. Chở cao thì có nghĩa là sao? Nó dùng điện chập nó cao. Tức là có khả năng có điện chập à? Điện chở nó cao.